Chào các bạn. Khi màn đêm đã bao phủ mọi thứ, mang lại cho chúng ta cảm giác bình yên, tĩnh lặng, trong không gian này, thơ ca trở nên sâu sắc hơn và những cảm xúc, suy tư dễ dàng chạm đến trái tim mọi người. Hôm nay, chúng ta cùng đến với những vần thơ của nhà thơ Xuân Quỳnh, người đã để lại dấu ấn trong lòng độc giả bởi sự dung dị, chân thành nhưng không kém phần mãnh liệt. Nhắc đến Xuân Quỳnh, ta không thể không nghĩ đến những dòng thơ vừa dịu dàng lại vừa tha thiết như chính tâm hồn của bà. Để bắt đầu, mời các bạn đến với bài thơ Sóng, một trong những bài thơ nổi tiếng nhất của Xuân Quỳnh, mang trong mình nỗi nhớ nhung và khát khao về tình yêu, giống như những con sóng biển không bao giờ ngừng vỗ. Mời các bạn cùng lắng nghe và cảm nhận nha. Dữ dội và dịu êm, ồn ào và lặng lẽ, sông không hiểu nổi mình, sóng tìm ra tận bể. Ôi con sóng ngày xưa, và ngày sau vẫn thế, nỗi khát vọng tình yêu, bồi hồi trong ngực trẻ. Trước muôn trùng sóng bể, em nghĩ về anh em nghĩ về biển lớn, từ nơi nào sóng lên. Sóng bắt đầu từ gió, gió bắt đầu từ đâu, em cũng không biết nữa, khi nào ta yêu nhau. Con sóng dưới lòng sâu, con sóng trên mặt nước, ôi con sóng nhớ bờ, ngày đêm không ngủ được. Lòng em nhớ đến anh, cả trong mơ còn thức, dẫu xuôi về phương Bắc, dẫu ngược về phương Nam, nơi nào em cũng nghĩ, hướng về anh một phương. Ở ngoài kia đại dương, trăm nghìn con sóng đó, con nào chẳng tới bờ, dù muôn vời cách trở. Cuộc đời tuy dài thế, năm tháng vẫn đi qua, như biển kia dẫu rộng, mây vẫn bay về xa. Làm sao được tan ra, thành trăm con sóng nhỏ, giữa biển lớn tình yêu, để ngàn năm còn vỗ. Tiếp theo là bài thơ Thuyền và Biển của nhà thơ Xuân Quỳnh. Em sẽ kể anh nghe, chuyện con thuyền và biển, từ ngày nào chẳng biết. Thuyền nghe lời biển khơi, cánh hải âu sóng biết, đưa thuyền đi muôn nơi. Lòng thuyền nhiều khát vọng, và tình biển bao la, thuyền đi hoài không mỏi, biển vẫn xa còn xa. Những đêm trăng hiền từ, biển như cô gái nhỏ, thầm thì gửi tâm tư, quanh mạn thuyền sóng vỗ. Cũng có khi vô cớ, biển ào ạt xô thuyền, vì tình yêu muôn thở, có bao giờ đứng yên. Chỉ có thuyền mới hiểu, biển mênh mông nhường nào, chỉ có biển mới biết, thuyền đi đâu về đâu. Những ngày không gặp nhau, biển bạc đầu thương nhớ, những ngày không gặp nhau, lòng thuyền đau rạn vỡ. Nếu từ giã thuyền rồi, biển chỉ còn sóng gió, nếu phải cách xa anh, em chỉ còn bão tố. Tiếp theo mời các bạn đến với bài thơ Dẫu Em Biết Chắc Rằng Anh Trở Lại. Thị trấn nào anh đến chiều nay, mảnh tường vắng mùa đông giá rét. Dẫu em biết không phải là vĩnh biệt, vẫn thấy lòng da diết lúc chia xa. Sớm làng nào anh sẽ đi qua, những đồng lúa vườn cây bờ bãi. Dẫu em biết rằng anh trở lại, ngọn gió buồn vẫn thổi phía không anh. Thời gian trôi theo cánh cửa một mình, hạt mưa bụi rơi thầm trên mái ngói. Tờ lịch mỏng bay theo lòng ngóng đợi, một con đường vời vợi núi cùng sông. Gọi ngàn lần tên anh vẫn là không, chỉ lá rụng dạt vào lối phố. Dẫu em biết rằng anh cũng nhớ, nhưng lòng em nào có lúc nguôi quên. Tiếp theo là bài thơ Hoa Cỏ Mây của nhà thơ Xuân Quỳnh. Cát vắng sông đầy cây ngẩn ngơ, không gian sao xuyến chuyển sang mùa. Tên mình ai gọi sau vòm lá, lối cũ em về nay đã thu. Mây trắng bay đi cùng với gió, lòng như trời biết lúc nguyên sơ. Đắng cay gửi lại bao mùa cũ, thơ viết đôi dòng theo gió xa. Khắp nẻo dân đầy hoa cỏ mây, áo em sơ ý cỏ găm đầy. Lời yêu mỏng mảnh như màu khói, ai biết lòng anh có đổi thay. Tiếp theo là bài thơ Sân Ga Chiều Em Đi. Sân ga chiều em đi, mênh mang màu nắng nhạt. Bụi bay đầy ba lô, bụi cây xè con mắt. Sân ga chiều em đi, gạch dưới chân im lặng, bóng anh in thành tàu, tóc anh xòa ngang trán. Sân ga chiều em đi, bàn tay da diết nắm, vừa thoáng tiếng còi tàu, lòng đã nam đã bắc. Anh thương nơi em qua, những phố phường nhộn nhịp, bỡ ngỡ trong ánh đèn, còn lạ người lạ tiếng. Anh thương nơi em qua, những sương chiều mưa tối, dặm đường xa nắng dãi, chuyến phà con nước dân. Em sao xuyến trong lòng, nhớ về nơi ta ở, mùa thu vàng đường phố, lá bay đầy lối qua, ngọn đèn và trang thơ,
tiếng thở đều con nhỏ, màu hoa trên cửa sổ, quán nước chè mùa đông, con tàu và dòng sông, ra đi rồi trở lại, Hà Nội ơi Hà Nội, sân ga chiều em đi. Tiếp theo là bài thơ Nói cùng anh của nhà thơ Xuân Quỳnh. Em biết đấy là điều đã cũ, chuyện tình yêu quan trọng gì đâu, sự gắn bó giữa hai người xa lạ, nỗi vui buồn đem chia sẻ cùng nhau. Em đâu dám nghĩ là vĩnh viễn, hôm nay yêu mai có thể xa rồi. Niềm đau đớn tưởng như vô tận, bỗng có ngày thay thế một niềm vui. Điều hôm nay ta nói ngày mai, người khác lại nói lời yêu thuở trước. Đời sống chẳng vô cùng em biết, câu thơ đâu còn mãi ngày sau. Chẳng có gì quan trọng lắm đâu, như không khí như màu xanh lá cỏ, nhiều đến mức tưởng như chẳng có, trước cuộc đời rộng lớn mênh mang. Nhưng lúc này anh ở bên em, niềm vui sướng trong ta là có thật, như chiếc áo trên tường như trang sách, như chùm hoa mở cánh trước hiên nhà. Em hiểu rằng mỗi lúc đi xa, tình anh đối với em là xứ sở, là bóng rợp trên con đường nắng lửa, trái cây thơm trên miền đất khô cằn. Đấy tình yêu em muốn nói cùng anh, nguồn gốc của muôn ngàn khát vọng, lòng tốt để duy trì sự sống cho con người thật sự người hơn. Tiếp theo là bài thơ Mẹ của anh của nhà thơ Xuân Quỳnh. Phải đâu mẹ của riêng anh, mẹ là mẹ của chúng mình đấy thôi. Mẹ tuy không đẻ không nuôi, mà em ơn mẹ suốt đời chưa xong. Ngày xưa má mẹ cũng hồng, bên anh mẹ thức lo từng cơn đau. Bây giờ tóc mẹ trắng phao, để cho mái tóc trên đầu anh đen. Đâu con dốc nắng đường quen, chợ xa gánh nặng mẹ lên mấy lần. Thương anh thương cả bước chân, giống bàn chân mẹ tạo tầng năm nao. Lời ru mẹ hát thổ nào, chuyện xưa mẹ kể lẫn vào thơ anh. Nào là hoa bưởi hoa chanh, nào câu quan họ mái đình cây đa. Xin đừng bắt chước câu ca, đi về dối mẹ để mà yêu nhau. Mẹ không ghét bỏ em đâu, yêu anh em đã là dâu trong nhà. Em xin hát tiếp lời ca, ru anh sao nổi lo âu nhọc nhằn. Hát tình yêu của chúng mình, nhỏ nhoi giữa một trời xanh khôn cùng. Giữa ngàn hoa cỏ núi sông, giữa lòng thương mẹ mênh mông không bờ. Chắc chiêu từng những ngày xưa, mẹ xin anh để bây giờ cho em. Tiếp theo là bài thơ tự hát của nhà thơ Xuân Quỳnh. Chả dài gì em ước nó bằng vàng, trái tim em anh đã từng biết đấy. Anh là người coi thường của cải, nên nếu cần anh bán nó đi ngay. Em cũng không mong nó giống mặt trời, vì sẽ tắt khi bóng chiều đổ xuống. Lại mình anh với đêm dài câm lặng, mà lòng anh xa cách với lòng em. Em trở về đúng nghĩa trái tim, biết làm sống những hồng cầu đã chết, biết lấy lại những gì đã mất, biết rút gần khoảng cách của yêu tinh. Em trở về đúng nghĩa trái tim em, biết khao khát những điều anh mơ ước, biết xúc động qua nhiều nhận thức, biết yêu anh và biết được anh yêu. Mùa thu nay sao bão giông nhiều, những cửa sổ con tàu chẳng đóng. Dải đồng hoang và đại ngàn tối sẫm, em lạc loài giữa sâu thẳm rừng anh. Em lo âu trước xa tấp đường mình, trái tim đập những điều không thể nói. Trái tim đập còn cào cơn đói, ngọn lửa nào le lói giữa cô đơn. Em trở về đúng nghĩa trái tim em, là máu thịt đời thường ai chẳng có. Cũng ngừng đập lúc cuộc đời không còn nữa, nhưng biết yêu anh cả khi chết đi rồi. Tiếp theo là bài thơ Có một thời như thế. Có một thời vừa mới bước ra, mùa xuân đã gọi mời trước cửa. Chẳng ngoái lại vết chân trên cỏ, vườn hoa nào cũng ở phía mình đi. Đường chẳng xa, núi không mấy cách chia, trong đáy mắt trời xanh là vĩnh viễn. Trang nhật ký sẽ trăm lần lại viết, tình yêu nào cũng tha thiết như nhau. Có một thời ngay cả nỗi đau cũng mạnh mẽ ồn ào không giấu nổi. Mơ ước viễn vông niềm vui thơ dại, tuổi xuân mình tưởng mãi vẫn tươi xanh. Và tình yêu không ai khác ngoài anh, người trai mới vài lần thoáng gặp, luôn hy vọng để rồi luôn thất vọng. Tôi đã cười đã khóc những không đâu. Một vầng trăng niên thiếu ở trên đầu, một vạt đất cỏ xanh rờn trước mặt, mái tóc xanh bắt đầu pha sợi bạc. Nỗi vui buồn cũng khác những ngày xưa, chi chút thời gian từng phút từng giờ, như kẻ khó tính từng hào keo kiệt. Tôi biết chắc mùa xuân rồi cũng hết,
Hôm nay non, mai cỏ sẽ già. Tôi đã đi mấy chặng đường xa, vượt mấy núi, mấy rừng, qua mấy biển. Niềm mơ ước gửi vào trang viết, nỗi đau buồn dồn xuống đáy tâm tư. Em yêu anh hơn cả thời xưa, cái thời tưởng chết vì tình ái. Em chẳng chết vì anh, em chẳng đổi, em cộng anh vào với cuộc đời em. Em biết quên những chuyện đáng quên, em biết nhớ những điều em phải nhớ. Hoa cúc tím trong bài hát cũ, dẫu vẫn là cung bậc của ngày xưa. Quá khứ đáng yêu, quá khứ đáng tôn thờ, nhưng đâu phải là điều em luyến tiếc. Tiếp theo là bài thơ Trời xanh của mỗi người. Bầu trời xanh của bà vuông bằng khung cửa sổ, bà nhìn qua mỗi chiều, nhớ bao là chuyện cũ. Trời xanh của mẹ em là vệt dài tích tắc, khi nhắc về bố em, mắt mẹ nhìn đăm đăm. Trời xanh của bố em hình răng cưa nham nhở, trời xanh giữa đạn bom rách còn chưa kịp vá. Trời xanh của riêng em chưa nhìn thấy hết, dài và rộng đến đâu, ai bảo giùm em biết. Dài và rộng đến đâu, lớn rồi em sẽ biết. Tiếp theo là bài thơ 3 tháng 2 một năm. Đứa trẻ mới sinh đã bắt đầu tập bước, từ 30 tháng 4 trận chiến cuối cùng. Có những người yêu đã thành chồng vợ, những ngôi nhà xóa bãi đất hoang. Trên nấm mồ người chiến sĩ hy sinh, cỏ đã mọc nhưng còn đây nỗi nhớ. Nhà các anh dưới vùng lá cọ, sao tre làng hay miền sóng mênh mông. Trận cuối cùng vừa tròn một năm, người lính chiến đã gieo hai mùa lúa. Xưa dưới tay anh bốt đòn sụp đổ, và bây giờ cây cỏ lại lên nhanh. Những bầy chim về với rừng mình, cất tiếng hót sau vòm lá biếc. Những con tàu thả neo đúng bến, những chiếc cầu trở lại với dòng sông. Nắng lên rồi anh có nhớ không, vị xoài chín trong vườn của mẹ. Ôi vị ngọt từ ngày thơ bé, 20 năm mới gặp lại bây giờ. 20 năm những chia cách đời, mới vừa đó đã thành quá khứ. Gió phiêu bạt khắp hai miền xứ sở, đã qua rồi nỗi nhớ mái nhà xưa. Trận cuối cùng vừa một năm qua, em mới nói với anh lời thứ nhất. Lúa đã gọi triệu tay liềm đến gặp, tiếng còi tàu dục dã chuyến đi xa. Tiếp theo là bài thơ Bình Trị Thiên của nhà thơ Xuân Quỳnh. Ai đã qua đèo ngang, đã đến Ba Rền, câu hát cũ. Bình Trị Thiên khói lửa, miền biển mặn, miền dương xanh. Trong vắt những dòng sông, miền gió cát. Dải đất hẹp nói hai đầu đất nước, như đôi vai quen gánh nặng bao đời. Bông lúa nhỏ củ khoai gầy, mà điệu hát như lòng người thâm thẳm. Quê của những con đò màu nón trắng, vó ngựa bồng chồn châu rí châu ô. Công chúa Huyền Trân từ giả quê nhà, Quảng Bình quan sừng sững. Bùi Thị Xuân chiến bào bay đỏ rực, và Huế xưa trầm mặc những lăng vua. Huế của trăng và những cơn mưa, Huế của thơ và giấc mơ tuổi nhỏ. Trời Quảng Trị thành màu xanh thương nhớ, tuổi trẻ ta qua trên dải đất này. Những gian hầm rung chuyển tiếng bơm rơi, đồng hơi đẹp chỉ còn gạch vụn. Đảo cồn cỏ như con mắt thức, gió ùa lên trên sóng mạnh cửa tùng. Ôi Vĩnh Linh đất chia cắt hai miền, ở đây chịu vết thương xé thịt. Đất nước ngày sum họp, nơi đây cầu nối nhịp tay cầm tay. Những bạn bè thương mến của tôi, những đồng đội cùng đấu tranh hy vọng. Tôi muốn làm cánh chim bay khắp đỉnh đèo ngang đến hải vân cao, trận địa cảnh dương đến phu văn lâu, từ lũy thầy đến khe xanh đường chính. Những vùng đất đầy rào gai vỏ đạn, mạ đã xanh non, cây đã đâm chồi. Trên các xe tăng Mỹ trẻ reo cười, cô tự vệ sông Hương, cô dân quân giới tuyến. Những gương mặt, những nụ cười thắm thiết. Bình Trị Thiên, nơi bắt đầu con đường vượt Trường Sơn, đã lấp lánh cờ sao trên thành nội. Đất chia cắt đã liền một dải, thềm cũ Ngọ Môn, ngói mới Vĩnh Linh đều sáng bừng sắc thắm trời xuân. Con thuyền mới căng bườm ra biển rộng. Tiếp theo là bài thơ Cỏ Dại. Cỏ dại quen nắng mưa, làm sao mà giết được. Tới mùa nước dâng, cỏ thường ngập trước. Sau ngày nước rút, cỏ mọc đầu tiên. Câu thơ nào trong ý nghĩ vụt lên, khi tôi bước giữa một rừng cỏ dại. Không nhà cửa, không bóng cây tím lói, cứ cường hào rẽ cỏ mà đi. Người dân quân tì súng lắng nghe, bài hát nói về khu vườn đầy trái.
anh bỗng nghĩ đến một vùng cỏ dại. Nỗi nhớ đầu, anh nhớ quê anh. Mảnh đạn bom và chất lân tinh đã phá sạch không còn chi nữa. Chỉ có sắt, chỉ còn có lửa, và cuối cùng còn có đất mà thôi. Thù trong lòng và cây súng trên vai, cùng đồng đội anh trở về làng cũ. Anh nhận thấy trước tiên là cỏ, sự sống đầu anh gặp ở quê hương. Có một lần anh tìm đến bà con, khi xúm xích quanh anh thăm hỏi. Giữa câu chuyện có điều này đau nhói, đất quê mình cỏ đã mọc lên chưa? Trong cuộc đời bình yên tựa nghìn xưa, gần gũi nhất vẫn là cây lúa. Trưa nắng khát ướt về vườn quả, lúc xa nhà nhớ một dáng mây. Một dòng sông, ngọn núi, rừng cây, một làn khói, một mùi hương trong gió. Có mấy ai nhớ về ngọn cỏ mọc vô tình trên lối ta đi. Dẫu nhỏ nhoi không đáng nhớ làm chi, không nghĩ đến nhưng mà vẫn có. Tiếp theo là bài thơ Lời ru trên mặt đất của nhà thơ Xuân Quỳnh. Rào rào tiếng những bầy ong, chuyên cần là tiếng cái tầm nhã tơ. Mẹ còn đang bận đưa ru, cái hoa bận đỏ, cái hồ bận xanh. Hạt cây đang bận nảy mầm, con quay quay có một mình ngoài kia. Ngủ đi con, hãy ngủ đi, à ơi, cái ngủ đang về cùng con. Từ trong lá cỏ tươi non, vượt lên mặt đất vẫn còn mảnh bơm. Từ ngôi nhà mới vừa làm, nghe trong cái ngủ nồng nàn mùi vôi. Ngủ đi qua suối qua đồi, qua trong lòng đất những lời ru qua. Đây dòng sữa trắng như ngà, dẫu thôi hạt sạn dẫu xa cửa hầm. Vẫn còn bùng lắm đôi chân, tuy nguồn nước đã trong ngần lời ru. À ơi ngọn lửa ngày xưa, mẹ nuôi dưới đất bây giờ về đâu? Nhìn lên rực rỡ trên đầu, lửa hôm qua đã trong màu cờ bay. Đất chung sống với ban ngày, người chung sống với hàng cây người trồng. Lại hương con dế dưới hầm, những năm bom đạn sống cùng lời ru. Đã tan những đám mây mù, ông trăng tròn giữa đêm thu mát lành. Cái nôi thôi mắt cửa hầm, trắng tinh cái tả xanh trong bầu trời. 3 tháng lẫy, 7 tháng ngồi, con đường xa tắp, đất trời mênh mông. Gió lên từ những khu rừng, mùi hương thơm tự trong lòng của hoa. 4 phương đâu cũng quê nhà, như con tàu với những ga dọc đường. Đất qua rồi những đau thương, có chăng lời hát vẫn còn mà thôi. À ơi con ngủ, à ơi. Tiếp theo là bài thơ Cơn mưa không phải của mình. Giếng cũ cạn rồi gần 3 tháng nắng, cổ chúng tôi khô, cây cỏ úa vàng. 4 xung quanh chỉ toàn nước mặn, dưới chân người cát bỏng như rang. Không rừng cây làm sao có nước nguồn, những dòng sông biển ngăn không tới đảo. Đám mây khô trên đầu cũng héo, trời hút xanh đâu rồi cơn mưa. Ở chân trời đã sấm chớp rồi kia, mây đen đến gió xanh mặt biển. Sóng reo mừng chúng tôi chờ đón, nhưng mưa chẳng tới đây, mưa rất xa. Cơn mưa kia nào phải của ta, sao mẹ chẳng sinh con ở dưới những cơn mưa, lại sinh con nơi đảo khô cằn thế. Lòng khắc nghiệt đôi khi thầm trách khẽ, nhưng mẹ tôi cũng đang khát kia mà. Biết nước đâu mà đợi mà chờ, chỉ có nắng, bốn bề nắng nắng. Con đường dưới chân tôi rạn nứt, con đường tôi đi từ những bước đầu tiên. Con đường đi đến tuổi thanh niên, cùng đồng chí bạn bè thân thuộc. Và cây lúa nuôi tôi từ trứng nước, biết bao năm đội đất nảy mầm. Giờ úa vàng không kịp trổ bông, dứa dại bao đời chắn bão giông. Cho cuộc sống đảo này yên ổn, giờ bàn gai nhìn tôi trách móc. Rặn phi lao chẳng còn reo hát, hàng cây mà anh đi dạo cùng em. Cây giận rồi gió cũng lặng im, biết chạy đâu cho yên. Giữa mảnh đất của mình sinh đẻ, tôi chợt nghĩ đến bàn tay và xấu hổ. Đã lâu rồi tôi quên có bàn tay. Chúng tôi đào, đào suốt đêm ngày, môi đất đá để tìm ra nước. Đào bằng nỗi đau của con đường rạn nứt, bằng sự trả ơn cây lúa nuôi mình. Bằng màu xanh đời được hồi sinh, bằng lời trách cây dứa gai thiếu nước. Bằng nỗi giận hàng phi lao không hát, chúng tôi đào bằng nỗi khát lòng tin. Nước đây rồi, ơi bạn bè anh em, chúng tôi vụt trăm gầu nước mát. Trận mưa này, mưa từ lòng đất, trận mưa này, mưa của chúng tôi. Đằng xa kia sấm chớp ở chân trời, cơn mưa đến gió xanh mặt biển. Cơn mưa đến nào cần chi biết, cơn mưa kia không phải của mình. Tiếp theo là bài thơ Hoa cúc xanh của nhà thơ Xuân Quỳnh. Hoa cúc xanh có hay là không có, trong lầm lầy
tuổi nhỏ của anh xưa. Một dòng sông lặng chảy từ xa, thung lũng vắng sương bay đầy cửa sổ. Hoa cúc xanh có hay là không có, một ngôi trường bé nhỏ cuối ngàn xa. Mơ ước của người hay mơ ước của hoa, mà tươi mát mà dịu dàng đến thế. Cỏ mới mọc con chim rừng thơ bé, nước trong ngần thầm thì với ngàn lâu. Trái tim ta như nắng thuở ban đầu, chưa chút gợn một lần cay đắng. Trên thềm cũ mùa thu vàng gió nắng, đời yên bình chưa có những chia xa. Khắp mặt đầm xanh biếc một màu hoa, hương thơm ngát cả một vùng xứ sở. Những cô gái da mịn màng như lụa, những chàng trai đang độ tuổi 20. Người yêu người, yêu hoa cỏ đất đai, những câu chuyện xoay quanh mùa hái quả. Hoa cúc xanh có hay là không có, tháng năm nào ấp ủ thuở ngây thơ. Có hay không thung lũng của ngày xưa, anh đã ở và em thường tới đó. Châu chấu xanh chuồn chuồn kim thắm đỏ, những ngã đường phơ phất gió heo mây. Cả một vùng vương quốc tuổi thơ ngây, bao mơ ước mượt mà như lá cỏ. Anh đã nghĩ chắc là hoa đã có, mọc xanh đầy thung lũng của ta xưa. Tiếp theo là bài thơ Hoa Tường Vi của nhà thơ Xuân Quỳnh. Trắng với hồng và tim tím nhạt, tựa màu mây phiêu lãng cuối trời xa. Hoa tường vi như thực lại như mơ, cùng tôi sống suốt một thời trẻ dại. Vóc nhỏ nhắn trước tầm gió thổi, tôi hiểu điều trong lá nói lao sao. Ở nơi nào bởi điệu ca dao, từng ca ngợi một loài hoa chưa có. Hoa phảng phất mối tình trong truyện cổ, mang lỡ lầm oan ức đã xa xôi. Hoa tường vi thời trẻ dại của tôi, bên mái rạ một mảng vườn hẻo lánh. Ngày mưa bụi khắp nẻo đường và lạnh, những cụm hồng cụm tím lẫn màu xanh. Tôi có hoa bè bạn bên mình, hoa hiểu cả những điều tôi chẳng nói. Tôi đã qua bao thác gần đá núi, qua thời gian tóc thoáng sợi màu mưa. Hoa tường vi của những ngày xưa, tôi vẫn nhớ một màu mây phiêu lãng. Tiếp theo là bài thơ Lời Ru của mẹ của nhà thơ Xuân Quỳnh. Lời ru ẩn nơi nào giữa mênh mang trời đất, khi con vừa ra đời lời ru về mẹ hát. Lúc con nằm ấm áp lời ru là tấm chăn, trong giấc ngủ êm đềm lời ru thành giấc mộng. Khi con vừa tỉnh giấc thì lời ru đi chơi, lời ru xuống ruộng khoai, ra bờ ao rau muống. Và khi con đến lớp lời ru ở cổng trường, lời ru thành ngọn cỏ đón bước bàn chân con. Mai rồi con lớn khôn, trên đường xa nắng gắt lời ru là bóng mát. Lúc con lên núi thắm lời ru cũng gặp gần, khi con ra biển rộng lời ru thành mênh mông. Tiếp theo là bài thơ Màu Hoa Còn Lại của nhà thơ Xuân Quỳnh. 30 năm tiếng súng đã lặng yên, đất đã trở về với khoai với lúa. Miền đất xưa lẫy lừng một thuở, những mường thanh, hồng cúm, hiêm lam. Chiến thắng đã qua, thương nhớ những anh hùng, Tô Vĩnh Diện, Bế Văn Đàn, Phan Đình Giót. Màu ban trắng khắp đèo cao vực thẳm, cỏ xanh rờn như tiếng hát lan xa. Con đường nào các anh đã đi qua, máu thấm đất mồ hôi đầm trấn thủ. Dân công đi ào ào như thác lũ, những câu hò vượt núi vút lên cao. Thời gian trôi qua những chiến hào, qua nỗi khổ niềm vui ngày chiến thắng. Chỉ còn lại một màu da rất trắng, như ban đầu miền đất mới khai sinh. Tiếp theo là bài thơ Ngày Em Vào Đội của nhà thơ Xuân Quỳnh. Chị đã qua tuổi đoàn, em hôm nay vào đội. Màu khăn đỏ dắt em bước qua hời hơ dại, màu khăn tuổi hiếu niên suốt đời tươi thắm mãi. Như lời ru vời vợi chẳng bao giờ cách xa. Này em mở cửa ra, một trời xanh vẫn đợi. Cánh buồm là tiếng gọi mặt biển và dòng sông. Nắng vườn trưa mênh mông, bướm bay như lời hát. Con tàu là đất nước đưa ta tới bến xa. Những ngày chị đi qua, những ngày em đang tới, khao khát lại bắt đầu từ màu khăn đỏ chói. Tiếp theo là bài thơ Thơ Tình Cho Bạn Trẻ. Vẫn con đường và cỏ tuổi 15, mặt hồ rộng gió đùa qua kẽ lá. Lời tình tự trăm lần trên ghế đá, biết lời nào giả dối với lời yêu. Tôi đã qua biết mấy buổi chiều, bao hồi hộp lo âu và hạnh phúc. Tôi trăn trở nhiều đêm cùng hoa cúc, đợi tiếng gà đánh thức sự bình yên. Dòng sông này bãi cát cánh buồm quen, hoa lao trắng suốt một thời quá khứ. Tôi đã đi đến tận cùng xứ sở, đến tận cùng đau đớn đến tình yêu. Buổi chiều này sặc sỡ như thêu,
muôn màu áo trong hoàng hôn rạng rỡ, bàn tay ấm, mái tóc mềm buông xõa, ánh mắt nhìn như chấp cả vô biên, chẳng có thời gian, chẳng có không gian, chỉ tuổi trẻ, chỉ tình yêu vĩnh viễn. Người mới đến những nơi tôi từng đến, lại con đường và cỏ tuổi 15, lại hàng cây nghe tiếng thì thầm, lời thành thật dối lừa trên ghế đá. Nào hạnh phúc, nào là đổ vỡ, tôi thấy lòng lo sợ không đâu, muốn giải bày cùng ai đó đôi câu về tất cả những gì tôi sẽ trải. Mong rút ngắn dặm đường xa ngái, để cho người tới đích bớt gian truân, bao khổ đau sung sướng đời mình. Xin tặng bạn làm bước thang hạnh phúc, nhưng tôi biết chẳng giúp gì ai được, những vui buồn muôn thở cứ đi qua. Tiếp theo là bài thơ Mùa Hạ của nhà thơ Xuân Quỳnh. Đó là mùa của những tiếng chim reo, trời xanh biếc nắng tràn trên khắp ngã, đất thành cây mật trào lên vị quả, bước chân người bỗng mở những đường đi. Đó là mùa không thể giấu che, cả vạn vật đều phơi trần dưới nắng, biển xanh thẳm cánh buồm lòng lộng trắng, từ những miền cay đắng hóa thành thơ. Đó là mùa của những ước mơ, những dục vọng muôn đời không xiết kể, gió bão hòa mưa thành sông thành bể, một thoáng nhìn có thể hóa tình yêu. Đó là mùa của những buổi chiều, cánh diều giấy nghiêng vòm trời cao vút, tiếng dế thức suốt đêm dài oi bức, tiếng cuốc dồn thúc giục nắng đen trưa. Mùa hạ của tôi, mùa hạ đã đi chưa, ôi tuổi trẻ bao khát khao còn hết, mà mặt đất màu xanh là vẫn biển, quả ngọt ngào thấm thiết vẫn màu hoa. Tiếp theo là bài thơ Gió Lào Cát Trắng của nhà thơ Xuân Quỳnh. Ngọn gió Lào cát trắng của đời tôi của cát, của gió Lào khắc nghiệt, trong gió nóng những trưa hè ngọt ngạt, mẹ ru tôi hạt cát sạn hàm răng. Vừa lớn khôn tôi đã biết đào hầm, dưới bơm đạn gió Lào vẫn thổi, và trên cát lại thêm còn cát mới, cỏ mặt trời lăn như bánh xe. Cuộc đời tôi có cát chở che, khi đánh giặc cát lại làm công sự, máu đồng đội và máu tôi đã đổ, trên cát này mà gió quạt vừa xe. Cây tôi trồng chưa đủ bóng che, bơm giặc cắt lá cành tơi tả, củ khoai ở đây nhỏ hơn củ khoai cánh đồng màu mỡ, trái mạng cầu rám vỏ gió đi qua, động nắng thôi cát chẳng động mưa, bàn chân lúng bàn chân thêm bỗng rác, giữa gió cát giữa những ngày ác liệt, tôi nghĩ về tha thiết một màu xanh, một rừng cây triệu quả trên cành, tôi vung gốc và tay tôi sẽ hái, nhà của tôi sẽ về dựng lại, ánh ngói hồng những gương mặt mai sau. Em mới về em chưa thấy gì đâu, chỉ có cát và gió Lào quạt lửa, ngọn gió bỗng khi đi thành nỗi nhớ, cát khô cằn ở mãi hóa yêu thương. Dẫu đôi khi tôi chữa bằng lòng, với cái cát làm bàn chân bỗng rác, với cái gió làm chính lừ da mặt, mảnh đất cằn khoai sắn ít sinh sôi, tôi sẵn lòng đem hiến cả đời tôi cho cát trắng và gió Lào quạt lửa. Thưa các bạn, vậy là buổi đọc thơ đêm nay đã dần khép lại. Những vần thơ của Xuân Quỳnh đã dẫn dắt chúng ta qua biết bao cung bậc cảm xúc, từ những yêu thương nồng cháy đến những nỗi nhớ da diết, từ sự dịu dàng của tình yêu đôi lứa đến lòng khát khao cuộc sống. Thơ Xuân Quỳnh không chỉ là những lời tâm tình mà còn là sự phản chiếu của chính chúng ta trong cuộc đời, với những lo âu, mơ ước và cả những khoảnh khắc bình dị. Những bài thơ của bà khiến ta nhận ra rằng tình yêu không chỉ là những gì lộng lẫy xa hoa, mà nó chính là sự gắn kết từ những điều nhỏ bé bình thường. Như chính nhà thơ Xuân Quỳnh đã viết là: em trở về đúng nghĩa trái tim em, là máu thịt đời thường ai chẳng có. Tình yêu của bà không cao siêu, không quá xa vời, mà rất đời thường, rất gần gũi. Và có lẽ vì thế thơ của bà sống mãi trong lòng người như một tiếng gọi thân thương giữa bao bộn bề cuộc sống. Đêm nay trong sự tĩnh lặng của thời gian, hy vọng rằng mỗi chúng ta sẽ cảm nhận được sự bình yên qua từng câu thơ ấy. Dù cuộc sống có đôi khi đầy lo toan, sóng gió, nhưng chúng ta vẫn có thể tìm được sự an ủi từ những điều giản dị, từ những dòng thơ Xuân Quỳnh, từ tình yêu thương chân thành của những người ta yêu quý. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Chúc các bạn một giấc ngủ an lành, mơ những giấc mơ đẹp và thức dậy vào một ngày mai tràn đầy năng lượng, sẵn sàng đối diện với những thử thách mới của cuộc sống. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn vào những buổi chia sẻ tiếp theo.